chuyện đám mây đen xấu xí. Dải mây trắng yểu điệu lượn gần tới đám mây đen xấu xí. Nó đỏng đảnh liếc mắt sang đám mây đen bĩu môi. Nhọ nhèm thế này mà cũng gọi là mây. Thật xấu hổ. Rồi cùng với làn gió nhẹ, dải mây trắng thướt tha trong tà váy bùng xốp trắng tinh lướt qua đám mây đen một cách kiêu ngạo. Mây trắng nhẩn như dạo chơi trên những mái nhà, những cánh đồng khô khát. Mây đen vẫn chỉ lặng im. Nó cúi xuống nhìn cánh đồng hạn hán và nghĩ ngợi: mình sẽ làm gì để giúp các bác nông dân được nghỉ? Nó cố chịu đựng một cái nóng dữ dội của ngày hè. Mỗi lúc đám mây đen một thêm sạm lại, nặng nề và có vẻ như càng xấu xí hơn. Rồi không biết vì thương các cô bác nông dân hay thương cánh đồng khát nước dưới kia, đám mây đen bỗng òa khóc. Những giọt nước mắt của nó trong trắng tinh khiết và mát rượi thấm vào lòng đất mẹ. Những cánh đồng reo vui, những cỏ cây hoa lá bừng tỉnh, díu dàng nói cười như trong ngày hội. Tất cả đều cảm ơn đám mây đen, cảm ơn cơn mưa tốt bụng. Lúc bấy giờ, dải mây trắng mải chơi và kiêu kỳ chợt thấy xấu hổ quá. Mình thật xấu tính và vô tích sự. Nó ân hận lắm. Nó muốn nói lời xin lỗi với đám mây đen, nhưng đã quá muộn rồi.